Hello anh em. Vậy là chúng ta lại gặp nhau để tiếp tục cuộc hành trình của anh Chọc trong series God of War của Maximon Channel. Ở phần trước, anh em hẳn thấy được sự tàn nhẫn và độc ác của các thần Aesir, có thể nói là hơn hẳn các thần Hy Lạp, đặc biệt là gã Odin. Hầu như mọi bi kịch và chiến tranh trên khắp cũ giới đều liên quan đến lão ta dù ít hay nhiều. Còn anh Chọc của chúng ta thì ngày càng trở thành một người cha ấm áp hơn, dù rằng vẫn ít nói và cục súc như ngày nào. Còn bây giờ, chúng ta hãy tiếp tục theo chân Kratos khám phá các bí ẩn và câu chuyện tại cũ giới nhé. Vừa quay trở lại Midgard, Kratos liền trở về nhà của Freya ngay. Với trái tim của người gác cầu, căn bệnh của Atreus đã không còn nguy kịch. Nhưng Freya nói, đây chỉ là tạm thời, chỉ mới trị phần ngọn chứ chưa triệt để được phần gốc. Muốn chỉ dứt được căn bệnh này chỉ có một cách duy nhất, là Kratos phải kể cho nhóc boy biết về bản chất thật sự của cậu bé. Một phương pháp cực kỳ đơn giản, nhưng cũng vô cùng khó khăn cho anh Chọc. Freya tâm sự với anh rằng cô cũng có một người con trai đã biến mất nhiều năm trước. Nhưng thằng con của cô từ nhỏ đã được dự báo rằng sẽ chết một cách vô nghĩa. Với Freya, con trai cô là tất cả đối với cô, nên cô không quản bao mệt nhọc để tìm hiểu và nghiên cứu cách để có thể bảo vệ nó khỏi cái số phận của mình. Kết quả là cô đã yểm một phép thuật cổ xưa lên con trai mình. Bất chấp thằng bé van xin cô đừng làm như vậy. Nó cũng rất yêu cô, nhưng nó không thể tha thứ cho hành động này, nên đã rời bỏ cô. Do thấu hiểu được cảm giác của Kratos lúc này và không muốn anh đi vào vết xe đổ của mình, cô khuyên anh phải để thằng bé biết được sự thật. Giờ đây, Kratos đã xem Freya như một người bạn mà anh hoàn toàn có thể tin tưởng. Có thể do cả hai đều là cha, là mẹ. Atreus sau đó đã tỉnh lại, rồi hai cha con tạm biệt Freya để tiếp tục cuộc hành trình. I'm better now. I see that. Is he well enough to travel? For now. It won't happen again. I promise. You see that it does not. Khi họ chuẩn bị rời khỏi An, Kratos nhận thấy Atreus trở nên im lặng. Thằng bé nói rằng nó đã nghe lỏm được cuộc nói chuyện của anh với Freya. Nó hỏi cha rằng nó đã bị nguyền rủa sao, vì nó thấy bản thân thật yếu đuối, luôn bệnh tật. Trong suốt cuộc hành trình, mọi thứ đều khác biệt và khó khăn đối với nó, dù rằng nó luôn cố gắng để theo kịp bước chân của cha. Nhưng giờ đây, nó cảm thấy mình sẽ không bao giờ trở thành một người mạnh mẽ giống như ông được. Kratos quyết định nói với nhóc boy một phần những bí mật mà anh luôn chôn giấu trong lòng bấy lâu. Anh Chọc nói với Atreus rằng anh là một vị thần đến từ một vùng đất khác. Khi anh đến thế giới này, anh đã lựa chọn cuộc sống như một người phàm. Mặc cho sự thật, anh được sinh ra là một vị thần. Vì vậy, hiển nhiên là thằng cu cũng mang trong mình dòng máu thần thánh của anh. Nghe được nguồn gốc của mình là thần khiến Atreus trở nên hào hứng. Bản chất trẻ con của nó khiến nó không kiềm chế được sự tò mò và hỏi cha mình hàng loạt câu hỏi. Nó hỏi anh rằng liệu nó có thể biến thành một con vật nào đó được không?
Hay liệu nó có thể tàng hình được không? Vì cho đến lúc này, nó thấy mình chẳng khác gì một đứa bé phàm trần. Nhưng Kratos nói rằng anh cũng không thể biết trước được sức mạnh thần thánh của con nhóc là gì. Thằng cô tiếp tục hỏi cha mình, liệu mẹ nó cũng là một vị thần hay chăng? Kratos trả lời rằng Faye chỉ là phàm nhân, nhưng cô biết được bản chất thật sự của anh. Chưa buông tha cho cha, Atreus hỏi tại sao tới lâu như vậy rồi mà ông mới nói về vấn đề này. Kratos an ủi Atreus rằng anh hy vọng cậu bé sẽ không bao giờ biết điều này, hay tốt hơn là không phải là thần. Bởi vì trở thành thần đồng nghĩa với việc phải gánh chịu một cuộc đời đau khổ và bi kịch. Đó chính là lời nguyền mà ông nói. Rồi Mimi nói thêm rằng mỗi vị thần là một cá thể riêng, cùng những năng lực độc nhất. Chỉ có thời gian mới có thể chỉ ra năng lực của mỗi người là gì. Đặc biệt là Atreus còn rất trẻ. Trong thần thoại, Loki là vị thần của sự lừa lọc, với vũ khí là con dao găm. Nhưng nhìn vào Atreus thì mọi thứ có vẻ không giống lắm. Vì thằng bé thật sự khá tốt bụng và cương trực, dù hơi hỗn. Do you remember the answer? Yeah. Boy, read this. Boy, what's that say? Only time you want to talk to me is when you need Do you want to tell me something? Tuy nhiên, sử sách cũng chỉ là công cụ mà kẻ cầm quyền hay kẻ mạnh dùng để che đậy mọi vết nhơ của mình và tự tôn vinh bản thân mình trong mắt người đời sau mà thôi. Kẻ thắng là vua, là chân lý, bao đời vẫn thế. Trên đường tiếp tục của hành trình, bộ ba gặp được một Valkyrie, những chiến binh chinh nữ chuyên hộ tống các linh hồn chiến sĩ chết chật về Valhalla. Nhưng các Valkyrie luôn tồn tại ở dạng linh hồn khiến Mimir thắc mắc và cảnh báo anh chọc rằng Does she even know we're here? tại sao lại có một Valkyrie với thân xác phàm trần ở đây? I think she knows we're here now. Okay, here we go. Sau khi bên chọc đánh bại, linh hồn của Valkyrie này mới được giải thoát khỏi cái xác kia. Cô nói rằng những thân xác này là nhà tù mà Odin đã giam cầm các Valkyrie như một cách trút giận sau cuộc ly hôn với Freya, và hiện các chị em của cô cũng đang bị giam cầm khắp cửu giới. Cô mong Kratos có thể giải phóng cho họ. Dĩ nhiên là anh chọc từ chối. Anh ghét phải dây dưa với vấn đề của người khác. Nhưng Mimir lại ra sức thuyết phục anh hãy giúp cho họ. Giữa ông và các Valkyrie có vẻ có một mối giao tình rất tốt. Sau khi cứu Valkyrie thứ hai, Mimir nói rằng Sigrun, nữ hoàng của các Valkyrie, sẽ có quyền giam giữ Valkyrie ở dạng xác phàm và ủng hộ giả thiết này vì ông già lần cuối nhìn thấy cô ta là khi cô bị hành hạ. Thái độ của ông có vẻ như còn đang giấu giếm điều gì đó. Mặc dù Kratos muốn từ bỏ nhiệm vụ, nhưng Atreus và Mimir đã thuyết phục anh rằng họ cần phải cứu Valkyrie để giảm tải sự hỗn loạn do người chết gây ra tại Midgard. Sau khi đánh bại Valkyrie thứ ba, Mimir nói rằng các Valkyrie có thể đã sử dụng phòng họp bí mật của họ để trốn Odin, và bộ ba chắc chắn sẽ tìm thấy thứ gì đó ở đó. Sau khi đánh bại Valkyrie thứ tư, những nghi ngờ của Mimir về Sigrun là kẻ đứng đằng sau điều này đã được xác nhận. Nhưng nhìn ông hơi mất bình tĩnh. Ông già nói rằng lần cuối ông gặp cô, trông cô có vẻ không ổn và đang ở dạng vật lý. Cô đã đến để nói lời tạm biệt với Mimir, mặc dù ông già muốn hỏi cô nhiều hơn. Có lẽ giữa cả hai có một mối quan hệ cao hơn là tình bạn. Với giọng chắc chắn, Mimir nói rằng Sigrun phải bị ngăn lại vì các Valkyrie phải được giải thoát. Ông không tin rằng Sigrun là phản bội chị em của mình để đầu hàng Odin. Sau khi anh chọc giải thoát và thu thập đủ tất cả 8 chiếc mũ của Valkyrie, phòng họp bí mật đã xuất hiện. Mimir cảnh báo Kratos rằng
không được đánh giá thấp Sigrun, vì cô mạnh hơn hết thảy các Valkyrie khác. Dù cuộc chiến khá khó khăn, nhưng anh Chọc đã thành công đánh bại Sigrun. Ông già và cô có vẻ rất vui khi được gặp lại nhau. Cô xác nhận rằng chính cô đã giam cầm các Valkyrie trong thân xác vật lý, nhưng cô làm tất cả chỉ vì bảo vệ các chị em mình. Sau sự phản bội của nữ hoàng Freya, Odin không hề hài lòng với những lời nguyền rủa cô. Lão muốn dùng ma thuật để thao túng toàn bộ Valkyrie, vì lão biết họ chỉ tôn trọng và nghe lệnh một mình Freya. Với tư cách là thủ lĩnh tạm thời, cô đành phải dẫn các chị em đi trốn, từ bỏ nghĩa vụ của mình, dù rằng việc đó khiến sự cân bằng ở Midgard bị phá vỡ. Giờ đây khi tất cả đã được giải phóng, cô sẽ cùng các chị em đi tìm nữ hoàng của mình. Rồi Boba quay trở lại ngôi đền của Tyr, kích hoạt cơ quan dẫn xuống tầng hầm để tìm viên Black Rune. Sau khi vượt qua cái bẫy đầu tiên, Kratos và Atreus phát hiện ra một căn phòng chứa nhiều cái bẫy khác, cùng với những thánh tích mà Tyr đã thu thập được ở các đất nước khác nhau, bao gồm cả Hy Lạp. Kratos đã để ý thấy được một bình rượu Lemnian còn sót lại từ đảo Lemnos của Hy Lạp, khiến anh hoài niệm cố hương và tiện tay nhặt lên. Khi đang cố giải quyết các thử thách của Black Rune, Kratos đã bị mắc vào một cái bẫy. Anh bảo nhóc Boy nối các mảnh ghép trên tường lại, nhưng việc này cũng không làm cho cái bẫy dừng lại, và Sam bắt đầu được nâng cao lên, và phía trên là trần nhà đầy gai. Atreus, focus. You can do this. Atreus quyết định hy sinh con dao của mẹ mình để phá vỡ sợi dây xích cứu cha. Và vô tình khi đang chiến đấu với lũ quái vật, lá bùa ẩn thân mà Freya phủ lên hai cha con đã bị phá vỡ, khiến cả hai giờ đang trong tình huống nguy hiểm hơn bao giờ hết. Khi họ chuẩn bị lấy Black Rune, Kratos trao cho Atreus con dao thứ hai. Anh nói rằng anh đã tạo ra nó bằng hỗn hợp gồm kim loại lấy từ quê nhà mình và kim loại Bắc Âu. Anh đã rèn ra hai cây, một thì anh giữ
Còn một cây giờ để anh trao cho nó. Anh mong nó sẽ trở thành một người tốt hơn anh. One for you. Blank. Wait! Rồi anh chọc đưa cho thằng nhóc một ít rượu từ chiếc bình mà anh đã lấy trước đó. Limited water. Đồng thời anh vừa uống vì giải thích nguồn gốc của loại rượu mang hương vị quê nhà này. My birth. Có lẽ một phần nào đó trong anh giờ đã công nhận thằng bé là một chiến binh, chứ không còn là một gánh nặng nữa. Và dĩ nhiên là thằng cu rất vui mừng. Tuy nhiên, mọi thứ ít khi nào thuận lợi như anh chọc mong muốn. Từ khi Argus biết được nguồn gốc của mình, thằng cu bắt đầu trở nên kiêu ngạo. Cả hai cha con nó đều là thần, và cha trong mắt nó là vị thần mạnh mẽ nhất. Cả hai cha con sát cánh cùng nhau thì chả ngán bố con thằng thần nào, Possibly. kể cả Thor hay Odin. Và điều này khiến cho Kratos vô cùng lo lắng. Đúng là thằng bé càng lúc càng mạnh mẽ hơn và càng giống anh ngày xưa. Và đây chính là điều mà anh không muốn xảy ra nhất. Sau khi có được cổ ngữ trong phim Blackrune, bộ ba lên đường trở về cánh cổng Jotunheim tại nơi thân xác Mimi bị giam giữ. Thì họ gặp lại Sindri. Cả này lại xuất hiện bất ngờ như mọi khi. Kratos lạnh lùng căn dặn Atreus đừng nói với hắn quá nhiều về chuyến đi của họ, Said the journey's almost vì dù hắn có thân thiết với họ đến đâu thì hắn ta cũng là một vị thần. Thằng bé luôn tò mò, không hiểu vì sao cha nó lại nhạy cảm và căm thù thần đến như vậy. Important. Khi mà những vị thần nó từng gặp cũng có rất nhiều người tốt, như cô Freya dịu dàng như mẹ, ông già nói luôn mồm nhưng tốt bụng Mimir, hay các vị thần chiến tranh yêu hòa bình thì thế giới trong mắt trẻ con nó trong sáng như thế đấy. Và đến khi chúng được chứng kiến hay trải qua sự thảm khốc của thực tại thì chúng mới hiểu được hiện thực tàn khốc và sợ hãi là như thế nào. Cho nên khi con người ta càng lớn thì lá gan cũng càng nhỏ đi, và Kratos cũng không ngoại lệ. Gã lung Sindri này như thường lệ lại luyên thuyên về cái vấn đề gia đình, nhưng rồi bị sốc khi nghe Atreus bắt đầu than vãn về cái tật nói nhiều của anh. Rồi thằng bé bắt đầu ra dáng người lớn và dạy đời rằng dù sao gã ta và Brock cũng là anh em. Tại sao không thể hòa thuận với nhau thay vì bới móc nhau suốt ngày? Khi anh lùng bị tổn thương và chỉ biết cầm nín, Kratos đồng ý với thằng bé là những lời than vãn đó gây khó chịu. Nhưng đừng vì chuyện đó mà biến anh ta thành kẻ thù, bởi vì điều đó là không cần thiết và không tử tế chút nào. Anh lại có cảm giác bất lực khi không dạy bảo được thằng bé. But if there's nothing to Nó make càng ngang ngược bao nhiêu, giống anh bao nhiêu, thì nỗi sợ của anh càng lớn bấy nhiêu. and unkind, Truth is more important than kindness. your mother would disagree. She wasn't a god. Trên đường đi lên đỉnh núi, một lần nữa bộ ba gặp lại Modi. Gã ta lúc này thân tàn ma dại vì bị Thor đập do đã hèn nhát bỏ chạy. Bị thương đến nỗi má nhìn không ra. Modi dù bị thương nhưng vẫn miệng thó như lúc trước, không ngừng lăng mạ và sỉ nhục hai cha con, khiến Atreus bực tức, đe dọa buộc hắn câm miệng hoặc cậu sẽ đập cho hắn với im như cha cậu đã làm trước đây. Lúc này Modi cố gắng phản công, nhưng hắn ta đã bị thương quá nặng. Kratos cũng không vui vẻ gì khi giết kẻ không sức chống trả. Anh hiểu thế nào là cuộc đời lên voi xuống chó, và anh cũng hiểu hậu quả khi giết một vị thần nghiêm trọng ra sao. No. Anh chọc nói với thằng cu rằng Modi không đáng để giết, bởi vì hắn ta quá bầm dập rồi. Nhưng nó cãi lại anh và muốn hắn ta phải rút lại tất cả những lời lăng mạ về mẹ. Mặc cho Kratos bực tức, cấm nó giết Modi, Atreus nhắc nhở anh rằng họ là những vị thần và họ có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Ngay lúc ấy,
Moody đã đưa ra lời lăng mạ cuối cùng về Faye, để rồi chuốt lấy nhát tâm kết liễu vào cổ từ thằng nhóc. Kratos bất ngờ và bàng hoàng. Chưa bao giờ ta dám trái lời anh. Knife than mothers. Những câu mắng chửi của anh cũng như nước đổ đầu vịt, vì thằng Boy không thèm để ý đến. Câu gì nói rằng con dao anh tặng tốt hơn nhiều so với con dao của mẹ. Trước khi đá xác Moody xuống một khe núi, You been teaching me to Kratos khiển trách nó rằng sự liều lĩnh và kiêu ngạo này sẽ khiến nó trở thành mục tiêu của nhiều kẻ khác. Anh nhắc nó rằng anh đã dạy cho nó các kỹ thuật chiến đấu và giết chóc chỉ cho mục đích tự bảo vệ bản thân, chứ không phải để nó lạm sát. Khi thằng Boy hỏi ngược lại anh sự khác biệt giữa hai điều đó là gì, Kratos nói với cậu rằng có những hệ lụy khủng khiếp trong việc giết các vị thần. Atreus hét to lên rằng như thể nó quan tâm việc đó lắm. Bất lực trước sự hỗn láo và cứng đầu của con, Kratos cảnh báo Atreus cần xem lại thái độ của mình. Nỗi đau anh đang cảm thụ bây giờ không như bất cứ vết thương nào anh từng có. Đây là nỗi đau mà chỉ có bậc cha mẹ mới hiểu được. Sau khi lên đến đỉnh núi, Kratos kích hoạt cánh cổng dẫn đến Jotunheim. Wow. Yonan. We made it. Beautiful, isn't it? Why, I remember once. Ngay khi chuẩn bị bước vào, Look out! họ bị Balder phục kích và gã điên nhanh chóng chiếm đến thượng phong. Còn Kratos thì biết mình không thể thắng tên thần kinh này, nên bảo Atreus chạy qua cánh cổng. I'm a god too. Nhưng thằng nhóc phớt lờ mệnh lệnh của anh Get off him. và bắn liên tục vào Balder, nhưng không nhầm nhò gì, rồi bị hắn đánh gục. Balder nói rằng thằng bé bây giờ đối với Kratos chẳng khác gì một gánh nặng. Balder, let me. Mimi cầu xin gã tha cho hai cha con nhưng vô dụng. All this time I thought I needed you. You're just meat. Turns out the boy is the brains. Kratos cố chặn đòn tấn công của Balder và đẩy hắn vào cánh cổng đá khiến nó sụp đổ, cắt mất con đường duy nhất đến Jotunheim. No! You broke the gate. That was our only way to Yonan. Stupid son of a bitch. Get out of here. Kratos bảo con trai mình rời khỏi đây nhanh, và Balder lại chế giễu thằng nhóc rằng hắn sẽ làm điều tương tự trong trường hợp này. Trở nên tức giận, Atreus lao vào Balder nhưng bị Kratos ra tay ngăn cản. Calm down, boy. Vô cùng bất ngờ cho các anh chọc vào Balder, Atreus đã đáp trả lại cho mình bằng cách đẩy ông ra và bắn một mũi tên ánh sáng vào Kratos khiến anh tê liệt. Không còn ai ngăn cản, nhóc Boy lao vào tấn công Balder một lần nữa và đâm vào vai hắn ta. Nhưng Balder với thần thái bất khả chiến bại trong cuộc chiến đâm ngược con dao vào Atreus khiến nó ngất đi rồi bắt nó đi cùng. Now would you be so kind as to hold this for me? Thank you. Nhìn con bị bắt, Kratos liền bám theo phía sau và nhảy xuống con rồng của Balder. Don't you know when to give up? Stay away from my son.
Sau một cuộc ẩu đả ngắn ngủi, Banner tìm cách đánh bật Kratos, nhưng anh chọc cũng kịp đánh cho con rồng phải rơi cùng. Tuy anh đã kịp hạ cánh an toàn lên cây cầu ở đền Tyr, nhưng khi anh chạy vào trong ngôi đền thì Rock hỏi rằng nếu anh ở đây thì ai đã kích hoạt cây cầu trong phòng dịch chuyển. Kratos liền chạy tới căn phòng và gặp Baldur. Hắn nói rằng sẽ mở cách cổng tới Asgard và đội quân của Asgard sẽ cho anh chọc thấy thế nào là địa ngục trần gian. Hiểu rằng mỗi giây bây giờ đều cực kỳ quan trọng, anh chọc lao vào đánh bật Baldur sang một bên và chuyển hướng cái cầu sang Helheim. No! Listen to me! Let me out! Let go of it now or I will kill them. You know I will. Không biết cho anh đút chìa khóa vào quá mạnh, hay do Helheim hiện nay đã mất đi người gác cầu, mà anh, Atreus và cả Baldur bị hút vào Helheim với lực khá mạnh khiến họ bay vượt qua bên kia của cây cầu nguyền rủa. May mắn là Kratos đã kịp giữ tay thằng nhóc lại và hai cha con đã tạm cắt đuôi được sự truy đuổi của Baldur. Boy, I'm here! stay still. Anh chọc giận dữ mắng con trai rằng chính sự kiêu ngạo của cậu đã khiến mọi thứ trở nên thế này. Atreus cũng hổ thẹn và biết hậu quả mình gây ra là lớn như thế nào, và bắt đầu tự kiểm điểm bản thân mình, bớt nghe ngược lại. This discussion is far from over. We are here because of you, boy. Never forget that. Wow, it's cold. Boba tìm đường trở về Midgard. Mimi nói rằng chiếc thuyền của người chết là con đường duy nhất để quay trở lại. I see a ship. Khi đang đi tìm con tàu, cả nhóm gặp lại Baldur một lần nữa. Như lần này, hắn đang bị cuốn vào ảo giác của Helheim và hồi tưởng lại khoảnh khắc lần đầu tiên hắn có được sức mạnh bất tử. Và ngạc nhiên hơn hết thảy, người cho Baldur năng lực này, đồng thời là cái ảo giác mà hắn đang cãi nhau, lại chính là Freya, người tự gọi mình là mẹ của hắn, trong khi hắn chỉ gọi bà là một mụ phù thủy. Mới thông tin này khiến não của anh chọc vất vả sâu chuỗi lại mọi thứ. Hóa ra Baldur là con của Odin và Freya, hay đúng hơn là Frigg, một cái tên khác mà Odin đặt cho cô. Có lẽ do lão cảm thấy việc cưới một vị thần Vanir là sỉ nhục cho tộc Aesir danh giá. Vì lời tiên tri tiên đoán về cái chết của con, cho nên Freya đã yểm một câu thần chú để ngăn hắn bị thương, thậm chí là bất tử. Tuy nhiên, không có phép thuật nào là hoàn hảo. Việc trở nên bất tử cũng khiến Baldur không còn cảm giác hay ham muốn gì nữa. Từ thức ăn, nhiệt độ cho đến gái gú. Nhìn Baldur rơi nước mắt trong sự hối tiếc vì đã không giết Freya lúc anh còn nhỏ. Boba biết rằng không nên đánh thức hắn ta lúc này và bỏ hắn lại đó một mình. Cuối cùng, Kratos cũng lên được con thuyền để trở lại Midgard. Mimi nói rằng mặc dù họ sẽ quay trở lại Midgard an toàn, nhưng giờ đây không có cách nào khác để đi đến Jotunheim. Not entirely sure this is seaworthy. She will do. Khi họ đến gần cây cầu nối với Midgard, đến lượt Kratos bị cuốn vào ảo ảnh. Look around at what you have done.
Cả anh và thằng bé đều thấy Zeus đang bị một phiên bản trẻ hơn của Kratos giết chết, đâm và đánh không chịu phát nào. Nhưng chính Atreus đã giải thoát anh khỏi cơn bấn loạn. Nó hiểu cha nó cũng có những bí mật của riêng ông. Ngoài ra, họ còn một vấn đề khác phải xử lý vì chiếc thuyền bị mất lái và sắp đâm vào những bức tượng. I have a plan. Jump! That was your plan? You're both cracked! An toàn nhảy khỏi con tàu, bộ ba nhận ra họ đang ở trong căn phòng bí mật của Odin. Lão dùng nơi này để nghiên cứu cách để đi đến Jotunheim vì cánh cổng đã bị khóa. Đi sâu vào bên trong, họ tìm thấy bức phù điêu bị thất lạc về việc Tyr đi du hành đến các vùng đất khác, bao gồm Hy Lạp. Có vẻ Odin đã cảm thấy có bí mật được giấu trong bức tranh này, nhưng lão lại không ngờ rằng chính con mắt đá quý của Mimir chính là chìa khóa để đọc những gì ẩn giấu sau nó. Vì chỉ những ai được tộc khổng lồ yêu quý như Tyr mới được tặng đôi mắt này. Mimir sau đó nhận ra rằng có một cách khác để đến Jotunheim. Đó là làm một chiếc chìa khóa để mở cánh cổng của nó trong phòng dịch chuyển. Và cách thức chế tạo thì được ghi tại đây. Điều đặc biệt khác của bức phù điêu đó là 4 ký tự của chiến tranh ở các đất nước khác. Những ký tự mà Kratos hiểu rất rõ đang nằm ở 4 góc. Ở góc trái trên là con mắt của Horus, biểu tượng của thần bầu trời và một phần nào đó được xem là thần chiến tranh. Bên cạnh là biểu tượng mà chúng ta đều quen thuộc, biểu tượng Omega, đại diện cho thần chiến tranh của Kratos. Góc dưới bên phải là biểu tượng thần chiến tranh của Celtic. Và cái cuối cùng là biểu tượng Mitsu Domoe của chiến thần Hachimen tại Nhật Bản. Biết đâu sau này anh chọc sẽ thay thế Tyr trở thành tân chiến thần và chu du đến các vùng đất đó để tìm hiểu bí mật mà Tyr để lại thì sao nhỉ? Trên đường trở về Midgard, Kratos hỏi Mimir liệu có cách nào để làm Baldur bị thương không? Mimir nói rằng không có cách nào cả, bởi vì phép thuật bất tử trên người hắn miễn nhiễm với mọi mối đe dọa, kể cả về vật chất lẫn ma thuật. Cả ba đều nhận ra rằng Mimir đã bị phù phép, khiến ông không thể nhớ rõ ràng được những gì liên quan đến Baldur. Có lẽ trong quá trình hồi sinh, Freya đã bỏ bùa Mimir để ông, người biết hết tất cả, sẽ không thể tiết lộ điểm yếu của con mình với bất cứ ai. Enough. This means there is a way. If he troubles us again, we will find it. Khi đã trở về được Midgard, cả ba cho Brock xem bức tranh hướng dẫn cách làm ra chiếc chìa khóa mở cổng Jotunheim. Nhưng anh Lùng đã từ chối việc này, vì anh chỉ có chuyên môn và hứng thú về chế tạo vũ khí cho chiến đấu, không với công cụ. Lúc này Shinji xuất hiện. Cả hai anh em lần đầu nói chuyện lại với nhau và quyết định làm hòa. Cùng với nhau, cả hai sẽ làm chiếc chìa khóa cho hai cha con, như một cách để cảm ơn những lời thô nhưng thật của Atreus lúc trước. Trong suốt cuộc hành trình, Kratos đúng là đã thay đổi rất nhiều. Anh đã biết sống chậm hơn, cũng như lắng nghe và quan tâm đến những việc xung quanh, chứ không còn chỉ biết chém giết. Và người tạo ra sự thay đổi đó có lẽ chính là thằng bé Atreus. Nó như cái bao kiếm kiềm chế lại con thú trong anh, cũng như cái gương cho anh nhìn thấy lại chính mình khi xưa. Nhưng những thay đổi tốt này đã khiến sức mạnh của anh chọc không còn được như xưa. Không rõ là do không còn sử dụng sức mạnh cuồng nộ,
hay là do tuổi tác, mà sự uy mãnh, tốc độ của anh giảm đi thấy rõ. Các câu đố trong chuyến hành trình đã dần có lời giải. Đích đến thì cũng gần như trước mắt. Nhưng liệu anh chọc sẽ giải quyết chúng như thế nào? Các anh em hãy cùng đón xem tập sau cùng Maximon nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để có thể theo dõi video sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. Nope, don't forget this. We have work to do. No.